Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phạt Học. Đây là series Khi đôi không như ý. Tập 2. Gốc cửa kho là tâm bám chấp. Trong tập trước, chúng ta đã cùng nhìn lại một hiểu lầm rất phổ biến. Câu nói Whatever happens, be happy không phải là từ lừa mình hay ép mình phải vui, mà là lời nhạc quay về với cách tâm phản ứng trước hoàn cảnh. Khi hiểu đúng, hạnh phúc không còn phụ thuộc vào việc đối có như ý hay không, mà nằm ở việc tâm có bị cuốn theo khổ đau hay không. Khi đời không như ý, người ta thường hỏi rất nhanh một câu quen thuộc. Vì sao tôi khổ như vậy? Câu hỏi đó nghe có vẻ tự nhiên, nhưng nếu nhìn sâu, nó đã chứa sẵn một giả định ngầm. Rằng nỗi khổ này đến từ bên ngoài, đến từ hoàn cảnh, đến từ người khác, đến từ số phận. Lama Zopa Rinpoche, vị Lạt Ma, bậc đạo sư lớn của Phật Pháp Tây Tạng, lại chỉ ra một điều rất khác. Ngài nói, nếu không nhìn thẳng vào gốc rễ của khổ, con người có thể đội hoàn cảnh cả đời, mà khổ vẫn đi theo như bóng với hình. Trong Phật Pháp, khổ không chỉ là những biến cố lớn như bệnh nặng, mất người thân hay thất bại. Khổ còn nằm trong những trạng thái rất quen, lo lắng khi chưa xảy ra chuyện, tiếc nuối khi chuyện đã qua, bất an ngay cả lúc tưởng chừng đang ổn. Có người không thiếu thốn gì, nhưng lòng lúc nào cũng nặng. Có người đang trong hoàn cảnh khó, nhưng tâm lại tương đối yên. Điều đó cho thấy, khổ không nằm trốn trong sự việc. Lama Zopa Rinpoche thường giảng rất thẳng. Gốc của khổ là tâm bám chấp. Trong Phật Pháp, bám chấp có nghĩa là nắm chặt, không chịu buông, coi những gì vô thường là thường còn, coi những gì không thật là thật. Đặc biệt là bám chấp vào cái tôi. Cái tôi này không phải là tên gọi thông thường để xưng hô. Nó là cảm giác rất sâu rằng có một cái ta riêng biệt, quan trọng hơn hết, cần được bảo vệ, cần được thỏa mãn. Khi cái tôi đó bị đụng chạm, dù chỉ một lời nói, tâm cũng dậy sóng. Khi cái tôi đó không được như ý, khổ liền sinh. Phật Pháp gọi điều này là chấp ngã. Nếu không hiểu rõ, rất dễ rơi vào tà kiến, cho rằng Phật Pháp phủ nhận con người, phủ nhận cá nhân. Không phải vậy. Phật Pháp không nói rằng con người không tồn tại. Phật Pháp chỉ ra rằng cái ta mà ta đang bám chặt không hề tồn tại theo cách ta tưởng. Độc lập, cố định, không đổi. Lama Zopa Rinpoche giải thích rằng cái mà ta gọi là tôi thực ra chỉ là sự kết hợp của thân thể, cảm giác, suy nghĩ, ký ức, thói quen. Những thứ này thay đổi từng giây, nhưng tâm lại quen coi đó là một khối chắc thật. Chính sự hiểu lầm này làm sinh khổ. Khi thân đau, nếu chỉ có cảm giác đau, thì đó là đầu thân. Nhưng ngay khi tâm nói, tôi không chịu nổi, tôi bị hành hạ, thì đầu tâm bắt đầu chống lên đầu thân. Hai lớp đó dính chặt vào nhau, làm nỗi khổ nặng gấp nhiều lần. Lama Zopa Rinpoche từng nói một câu rất giản dị. Khổ không phải vì sự việc, mà vì tâm không chịu buông sự việc. Nếu tâm có thể nhìn thẳng, không thêm thật, không chống cự, thì cùng một hoàn cảnh, mức độ khổ đã khác đi rất nhiều. Một khái niệm khác trong Phật Pháp mà người mới rất dễ hiểu sai là vô thường. Vô thường không có nghĩa là mọi thứ đều xấu rồi sẽ qua. Vô thường chỉ đơn giản là mọi thứ sinh ra đều thay đổi, không có gì đứng yên. Nhưng vì tâm không quen với sự thật này, nên khi thay đổi xảy ra, tâm hoảng loạn. Khi mất một mối quan hệ, tâm đầu vì đã coi nó là điều phải tồn tại mãi. Khi sức khỏe suy giảm, tâm hoang vì đã quen nghĩ rằng thân này sẽ luôn như cũ. Khổ sinh ra không phải vì mất, mà vì đã bám vào ý niệm rằng không được mất. Lama Zopa Rinpoche nhấn mạnh rằng, nếu không hiểu vô thường, con người sẽ luôn sống trong trạng thái chuẩn bị khổ, ngay cả khi chưa có chuyện gì xảy ra. Đó là một dạng khổ rất tinh vi nhưng phổ biến. Phật Pháp không dạy con người phải nghĩ rằng đời là khổ để bi quan. Phật Pháp chỉ ra rằng, vì không hiểu bản chất của đời sống, nên con người tự tạo thêm rất nhiều khổ không cần thiết. Một điểm nữa, Lama Zopa Rinpoche thường nhắc là tâm luôn quen đổ lỗi ra ngoài. Khi khổ, ta nói vì người kia, vì hoàn cảnh, vì xã hội, vì số phận.
Nhưng nếu nhìn kỹ, cùng một hoàn cảnh có người khổ rất nhiều, có người khổ ít hơn. Điều khác nhau nằm ở cách tâm phản ứng. Ngài không nói rằng hoàn cảnh không ảnh hưởng, nhưng Ngài nói rõ, nguồn gốc sâu nhất của khổ nằm ở bên trong. Nếu không thấy điều này, con người sẽ mãi chạy vòng quanh, mong đợi cảnh để hết khổ, nhưng lại mang theo nguyên cái tâm cũ. Trong bài giảng, Lama Zopa Rinpoche có lúc nói rằng, nếu không học nhìn tâm, thì dù được sinh lên cõi an vui, khổ vãng theo. Còn nếu biết nhìn tâm, thì ngay giữa nghịch cảnh vẫn có không gian để thở. Điều này nghe có vẻ khó, nhưng thật ra rất đổi. Ai cũng từng trải qua. Khi tâm rồi, một chuyện nhỏ cũng thành tổ. Khi tâm yên, chuyện lớn cũng có thể đi qua nhẹ hơn. Phật Pháp chỉ gọi tên và chỉ ra rõ ràng điều đó. Vì vậy, khi hỏi khổ đau đến từ đâu, câu trả lời của Phật Pháp không nằm ở một sự kiện cụ thể. Nó nằm ở sự bám chấp của tâm vào cái tôi, vào ý niệm cố định, vào những gì không thể giữ mãi. Hiểu được điều này không làm khổ biến mất ngay, nhưng nó làm nỗi khổ không còn mù mờ. Khi đã thấy gốc, con người bắt đầu có khả năng chuyển hóa. Và đó chính là bước đầu tiên để đi ra khỏi khó, chứ không phải chạy trốn nó. Tập này dừng lại ở đây, ở chỗ nhìn cho rõ. Trước khi hỏi đời đã làm gì với mình, hãy học cách nhìn xem tâm mình đang làm gì với đời. Trong tập tiếp theo, chúng ta sẽ đi vào điều rất thực tế. Khi chuyện xấu xảy ra, ta nên làm gì với chính tâm mình? Không phải phản ứng theo thói quen cũ, mà học cách đặt tâm đúng chỗ để không làm khổ mình thêm. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những nội dung hữu ích tiếp theo nhé.